Hà Nội, nam trung niên tử vong khi hút mỡ bụng tại thẩm mỹ viện. Chiều ngày 27 tháng 12, ông Nguyễn Quang Trung, trưởng phòng hành nghề y dược tư nhân Sở Y tế Hà Nội cho biết, cơ quan này đã nắm được thông tin trường hợp nam trung niên tử vong khi đi hút mỡ bụng tại thẩm mỹ viện. Và hút mỡ bụng là dịch vụ cơ sở này không được phép thực hiện, ông Trung nói. Ông Trung cho biết người đàn ông tử vong do hút mỡ bụng tại thẩm mỹ viện Việt Hàn ở số 83 đường Nguyễn Khang, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, sinh năm 1976, quê ở Vĩnh Phúc. Đây là cơ sở dịch vụ thẩm mỹ viện chứ không phải là phòng khám. Do vậy Sở Y tế không cấp phép hoạt động cho cơ sở này. Và với các cơ sở dịch vụ thẩm mỹ, họ chỉ được phép thực hiện các dịch vụ như là phun xăm thẩm mỹ thông thường, dịch vụ làm đẹp sử dụng mỹ phẩm và tuyệt đối không được làm dịch vụ hút mỡ bụng, ông Trung cho biết. Về chuyên môn thì cơ sở thẩm mỹ này đã làm quá phạm vi hành nghề cho phép. Với việc hút mỡ bụng thì ngay tại phòng khám cũng không được phép thực hiện và chỉ được thực hiện tại các bệnh viện. Và liên quan đến vụ việc thì chiều ngày 27 tháng 2, một lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội xác nhận đơn vị này đang phối hợp với Công an quận Cầu Giấy tiến hành điều tra và làm rõ nguyên nhân một người đàn ông tử vong tại thẩm mỹ viện Việt Hàn tại địa chỉ trên. Và theo người lãnh đạo thì khoảng 13 giờ chiều cùng ngày thì cơ quan này nhận được thông tin một nạn nhân tử vong sinh năm 1976 tại thẩm mỹ viện và đã cử cán bộ xuống hiện trường. Nạn nhân này hiện đang công tác tại một đơn vị thuộc Công an tỉnh Vĩnh Phúc. Về phía Sở Y tế thì ông Trung cũng cho biết cơ quan này sẽ có văn bản yêu cầu Phòng Y tế quận Cầu Giấy cung cấp thêm thông tin. Do cơ sở thẩm mỹ viện thuộc diện quản lý của Phòng Y tế, Sở Y tế không cấp phép quản lý nên chúng tôi chưa nắm được thông tin về chủ sở hữu cơ sở này. Vụ tử vong khi hút mỡ bụng, nạn nhân là Phó trưởng Công an thành phố Phúc Yên. Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Phúc Yên ở Vĩnh Phúc xác nhận người đàn ông tử vong khi đi hút mỡ bụng tại thẩm mỹ viện ở Hà Nội là ông DTD, Phó trưởng Công an thành phố Phúc Yên. Và trao đổi với nhóm phóng viên ngay trong sáng ngày 28 tháng 12, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Phúc Yên cho biết ông Phan Tiến Dũng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phúc Yên kiêm trưởng Công an thành phố, cùng với các cán bộ thuộc cơ quan này đã đến chia buồn cùng với gia đình ông DTD. Ông D đã tử vong sau khi hút mỡ bụng tại thẩm mỹ viện Việt Hàn, số 83 đường Nguyễn Khang, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. Và theo vị lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Phúc Yên, thì ông D vừa nhận quyết định về làm Phó trưởng Công an thành phố Phúc Yên được một thời gian ngắn thì gặp tai nạn. Hiện tại thì bên phía Công an thành phố ở vị trí cấp phó còn tới 3 người nữa. Anh D thì mới chuyển về được nửa tháng và được điều về thay một đồng chí khác vừa mới chuyển công tác. Và do bận công việc nên ngày hôm nay, ngày 28 tháng 12, Ủy ban Nhân dân thành phố chưa nắm được tình hình cụ thể như thế nào. Người lãnh đạo này cung cấp thêm thông tin. Như trước đó một số báo chí đã đưa tin vào sáng ngày 27 tháng 12, thì một người đàn ông trung niên bất ngờ tử vong khi đi hút mỡ bụng tại thẩm mỹ viện Việt Hàn. Một người làm gần ở cơ sở làm đẹp này cho biết, ngay trong sáng ngày 27 tháng 12 thì tầm khoảng 11 giờ trưa, chúng tôi thấy xe cấp cứu thương cùng rất nhiều người đến tập trung trước thẩm mỹ viện và tôi đã thấy rất làm lạ. Sau đó thì dò hỏi thì biết có một người vừa tử vong khi hút mỡ bụng tại đây, thật sự là quá sốc. Và sau khi xảy ra vụ việc ở trên thì cơ sở làm đẹp này đã tiến hành đóng cửa và không có bất kỳ một nhân viên nào của thẩm mỹ viện Việt Hàn có mặt tại đây. Và đến tận chiều ngày 27 tháng 12 thì một lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy cho hay đơn vị này vẫn đang phối hợp với Công an quận Cầu Giấy tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân một người đàn ông tử vong tại thẩm mỹ viện Việt Hàn. Và theo vị lãnh đạo này chia sẻ thì khoảng hơn 13 giờ chiều cùng ngày thì Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy tiếp nhận một thông tin một nam nhân tử vong sinh năm 1976 tại thẩm mỹ viện và đã điều cán bộ xuống hiện trường. Thì ông này cũng cho biết nạn nhân hiện đang công tác tại một đơn vị thuộc Công an tỉnh Vĩnh Phúc. Và một điều hết sức đáng chú ý là theo ông Nguyễn Quang Trung, trưởng phòng hành nghề y dược tư nhân Sở Y tế Hà Nội, thì thẩm mỹ viện Việt Hàn là cơ sở dịch vụ thẩm mỹ viện và không phải là phòng khám nên không được phép làm dịch vụ hút mỡ. Về chuyên môn thì cơ sở thẩm mỹ này đã làm quá phạm vi hành nghề cho phép và với việc hút mỡ bụng thì ngay tại phòng khám cũng không được phép thực hiện mà chỉ được thực hiện tại các bệnh viện. Thẩm mỹ viện Việt Hàn đóng cửa kín, người dân tập trung đông sau vụ chết người. Thẩm mỹ viện Việt Hàn đóng kín cửa sau vụ việc khiến một người đàn ông tử vong sau khi đi hút mỡ bụng vào sáng ngày 27 tháng 12. Rất nhiều người dân hiếu kỳ cùng với các cơ quan chức năng cũng như báo chí và truyền thông đã tập trung trước cơ sở làm đẹp này.
Theo ghi nhận thực tế tại cơ sở thẩm mỹ viện Việt Hàn, số 83 đường Nguyễn Khang, Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội, thì sau khi xảy ra vụ việc, một khách hàng tử vong ngay sau khi thực hiện việc hút mỡ bụng tại cơ sở làm đẹp này, thì tại cơ sở này đã đóng cửa và không có bất kỳ một nhân viên nào của thẩm mỹ viện có mặt tại đây. Và sau khi hay tin về vụ việc, rất nhiều người dân hiếu kỳ cùng với các cơ quan báo chí truyền thông đã tụ tập trước cơ sở số 83 đường Nguyễn Khang và trao đổi nhanh với chị TNM, một chủ cửa hàng làm móng ngay bên cạnh thẩm mỹ viện Việt Hàn. Chúng tôi được biết thường ngày thì cơ sở làm đẹp này rất đông khách, chủ yếu là nữ và ở rất nhiều độ tuổi. Chị Nhi cũng tỏ ra rất bàng hoàng về vụ việc chết người vừa xảy ra tại đây. Sáng nay thì tầm khoảng 11 giờ thì chúng tôi thấy xe cứu thương cùng với rất nhiều người đến tập trung trước thẩm mỹ viện, thì bọn tôi đã thấy rất là làm lạ. Sau đó thì dò hỏi thì biết có một người vừa tử vong sau khi đi hút mỡ bụng tại đây, thật sự là rất sốc. Anh NTN, nhân viên cửa hàng xe máy ở số 81 Nguyễn Khang cũng cho biết thêm, mình làm việc ở đây gần 1 năm thì thấy hầu như ngày nào cũng thấy thẩm mỹ viện này vô cùng tấp nập và rất đông khách. Và tại thời điểm phóng viên tác nghiệp, cũng có một vài khách đến thẩm mỹ viện Việt Hàn để làm đẹp thì đều tỏ ra bất ngờ và ngạc nhiên khi thấy cơ sở này đóng cửa. Chị KMH, một trong số những khách hàng, chia sẻ với nhóm phóng viên, mới khoảng cách đây có 5 hôm thì tôi đã thực hiện cắt mỹ ở chính thẩm mỹ viện Việt Hàn này, và ngày hôm nay theo lệnh hẹn sẽ đến để tháo chỉ, thì rất bất ngờ vì thấy thẩm mỹ viện đã đóng cửa và lại có rất đông người tập trung ngay ở trước cơ sở. Phó trưởng phòng công an tử vong do nghi hút mỡ bụng, gây tê quá liều, liệu có phải là thủ phạm? Và liên quan đến sự việc bệnh nhân nam tử vong do nghi hút mỡ bụng tại thẩm mỹ viện Việt Hàn, theo các chuyên gia thì khi hút mỡ bụng, bệnh nhân hoàn toàn có thể tử vong vì ngộ độc thuốc gây tê. Trao đổi với phóng viên thì thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Minh, trưởng phòng phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và hàm mặt bệnh viện E cho biết, việc hút mỡ bụng là một kỹ thuật thường quy, nhưng vấn đề chính ở đây là sử dụng thuốc gây mê gây tê, và để hút được mỡ bụng hay là mỡ cơ thể thì phải sử dụng một trong hai phương pháp, hoặc là gây mê hoặc là gây tê. Với phương pháp gây mê thì hầu như là an toàn, còn đối với phương pháp gây tê thì khi các bác sĩ hút mỡ thường phải dùng thêm thuốc trong quá trình thực hiện, và thành phần chủ yếu là thuốc gây tê. Nhưng nếu đã gây mê rồi thì hầu như không phải sử dụng thêm thuốc gây tê nữa và sẽ an toàn hơn cho người bệnh, bác sĩ Minh chia sẻ. Bác sĩ Minh phân tích rằng tại các cơ sở thẩm mỹ tư nhân, trong phạm vi hoạt động không được phép hút mỡ tại cơ sở, thì các cơ sở này không có giấy phép hành nghề tạo hình thẩm mỹ, nhưng vẫn quảng cáo, vẫn đón tiếp và thực hiện việc hút mỡ cho các bệnh nhân. Và điều đáng lo ngại là họ thường sử dụng thuốc gây tê cho các bệnh nhân. Thông thường nếu các bác sĩ chuyên nghiệp nếu hút mỡ bụng dùng liều gây tê như thế, thì kể cả dùng dung dịch thuốc gây tê theo y văn thì cũng là quá liều. Họ tiêm vào rồi hút ra, lượng gây tê sẽ bị hút ra, sẽ không ngấm vào máu. Còn đối với những cơ sở tư nhân, nếu sử dụng quá liều thì bệnh nhân thường ngộ độc thần kinh và tử vong. Còn ở trong các cơ sở y tế công lập, các bệnh viện, thì các bác sĩ vẫn sử dụng phương pháp gây tê để hút mỡ, tuy nhiên chỉ sử dụng vùng nhỏ và phải tính liều lượng làm sao để bệnh nhân không bị ngộ độc. Và nếu cảm thấy vùng gây tê quá lớn, sử dụng thuốc gây tê quá liều thì các bác sĩ sẽ chuyển sang là gây mê. Như vậy bác sĩ hoàn toàn có thể kiểm soát được việc sử dụng liều thuốc gây tê đó. Và với những cơ sở thẩm mỹ viện ở ngoài thì không có kỹ thuật gây mê, họ bắt buộc phải sử dụng thuốc gây tê. Và để bệnh nhân không quá đau thì họ sẽ phải tiêm rất nhiều thuốc tê. Việc sử dụng quá liều thuốc tê như vậy sẽ gây ra ngộ độc và bệnh nhân có thể tử vong, bác sĩ Minh phân tích. Đối với các bác sĩ không được đào tạo chuyên nghiệp hoặc là những nhân viên thẩm mỹ, nếu bệnh nhân ngộ độc thuốc tê thì họ sẽ không biết cách xử lý, cấp cứu và không kiểm soát được tình trạng, dẫn đến bệnh nhân rất dễ tử vong. Bác sĩ Minh khẳng định phương pháp hút mỡ là phương pháp an toàn, chính đáng, và nếu tuân thủ đầy đủ điều kiện chặt chẽ về gây mê hồi sức, phương pháp hút mỡ chỉ được phép thực hiện ở các bệnh viện có các khoa phẫu thuật thẩm mỹ và tạo hình thẩm mỹ, có thể là bệnh viện công hoặc là bệnh viện tư, nhưng bắt buộc phải có chuyên khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ. Và khi hút mỡ tại các cơ sở được phép, nếu có xảy ra ngộ độc sẽ có các bác sĩ gây mê hồi sức để phối hợp cùng xử lý tình huống. Và tại các bệnh viện này sẽ thường xuyên có những khóa đào tạo về ngộ độc thuốc gây tê quá liều để cập nhật kiến thức và ca bệnh cho các y bác sĩ. Bởi đối với thuốc tê thì đa phần là tử vong do ngộ độc thuốc gây tê quá liều, chứ không phải là do sốc thuốc, bác sĩ Minh chia sẻ. Đối với nam bệnh nhân tử vong do nghi hút mỡ bụng tại thẩm mỹ viện Việt Hàn
Bác sĩ Minh nhận định nguyên nhân tử vong phần nhiều là do ngộ độc thuốc tê quá liều, và thẩm mỹ viện này thì không được cấp phép hành nghề về phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ. Kể cả những cơ sở được cấp phép hành nghề thì cũng không được phép hút mỡ tại cơ sở, và hút mỡ chỉ được phép thực hiện tại các bệnh viện có chuyên khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ, và các bệnh viện tuyến trung ương sẽ được thẩm định bởi Bộ Y tế, các bệnh viện tuyến sở sẽ được thẩm định bởi Sở Y tế. Các thẩm mỹ viện quảng cáo hút mỡ bụng thu hút bệnh nhân đến. Thực hiện việc hút mỡ bụng tại cơ sở thẩm mỹ là trái phép, là sai hoàn toàn. Họ có thể gây ra những hậu quả khôn lường cho bệnh nhân, bác sĩ Minh trăn trở. Và trước đó thì cơ quan chức năng đã phong tỏa hiện trường để điều tra vụ việc một bệnh nhân nam nghi tử vong do hút mỡ tại cơ sở thẩm mỹ Việt Hàn 83 Nguyễn Khang, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội. Và đáng chú ý, kết quả thanh tra của Sở Y tế Hà Nội cho thấy thì thẩm mỹ viện Việt Hàn không phải là cơ sở khám chữa bệnh, và đơn vị này thì cũng không do Sở Y tế cấp phép.